team viewer? Hmm? Can you start team viewer? That's Team Viewer. You need to connect so I can connect to you. I don't know how to do that. She says your team viewer is not on. Team viewer.
So that's the macOS team view. You don't know how to open TeamViewer? No? Okay, there you go. That's right. So that's the information I need to do with team view. She will remote into your computer so she can control from there. You can get going. You try to finish it. Okay. Are we ready? Okay, good evening everyone. Chào quý vị. Welcome to some of you are new who have not been able to follow this every night. Hoan nghênh quý vị tới tham dự ngày hôm nay. Có những người không có theo dõi cái này mỗi đêm. So let me brief them, bring them up to speed. This is the way we have been investigating my late Chinese master's Chan instructions for this very special Dharma in Chinese Chan heritage. It's called 100 Days of Chan. Ngài Tiên Hóa có lời dạy đặc biệt trong cái thiền thất 100 ngày. Đời xưa Ngài có. This is the first time he organized 100 Days of Chan in America. Lần đầu tiên Ngài tổ chức ở đó. So therefore his instructions are particularly important. Thành ra cái lời dạy Ngài rất là đặc biệt. So we got to the point where he related to us that they bought a building in San Francisco. This is in 1960s, maybe late 60s, early 70s. Ở đây là Ngài Tiên Hóa mới mua được tàu được mấy cái chỗ đạo tràng mới. A brick building that pretty big, and they plan to convert it to a temple. Một cái nhà rất là lớn, Ngài bằng gạch và đang chuyển lại. So he says the timing, this building is a response to from the Buddhists and Bodhisattvas to the 10 directions. Ngài nói là cái nhà này đó là một cái cảm ứng của Phật Bồ Tát của 10 phương. The response basically is because the Buddhists and Bodhisattvas were touched by the sincerity of his Master YongHua disciples back then. Tại vì chư Phật Bồ Tát 10 phương cảm động cái sự thành tâm của đệ tử Ngài Tiên Hóa. In Buddhism, in Mahayana in particular, when we talk about sincerity, we use this word a lot. Đại thừa chúng ta có cái quan niệm là thành tâm. I heard of that for a long, long time, and none of his disciples could explain to me. Học cái chữ cái tinh thần thành tâm mà Ngài Tiên Hóa dùng lui dùng tới. And the Chinese Mahayana teaching uses the word very, very often. Người ta dùng cái chữ thành tâm rất người Tàu đó dùng cái chữ rất là thường xuyên. So I heard it from Master YongHua's teachings as well. Thì nghe cái chữ đó qua Ngài Tiên Hóa. Couldn't understand it because none of his disciples could explain it to me. Tại vì hồi đó đệ tử Ngài Tiên Hóa không ai giảng cái chữ này hết. Okay. And I will summarize it for you that in Buddhism you get response an in when as a result of your sincerity.
Cái Phật giáo mình rất giản dị thưa quý vị. Khi mình đòi cái cảm ứng đó, muốn có kết quả tốt đó, cảm ứng mà được Phật Bồ Tát giúp đỡ. You want help from Buddhas and Bodhisattvas, good results, good aid from Buddhas and Bodhisattvas. Then it's called a response or gan in Chinese. Thì nên Phật giáo mình quý vị được cái cảm ứng là một cái sự ban ơn trên ban cho từ Phật Bồ Tát. Then you need to be sincere. It requires sincerity for us to attain a response. Phật Bồ Tát cũng có cái cục như vậy đó. Họ chỉ cảm ứng khi nào mà quý vị có sự thành tâm ở trong đó. If you have 100% sincerity, you got 100% or more in responses. Nói cách khác, khi mình muốn có cái cảm ứng 100% thì quý vị được, phải cần cái sự thành tâm 100%. That's a formula of success. Okay, so if your sincerity is not quite 100%, nói cách khác, cái thành tâm quý vị mà nó ít hơn, therefore the response is also accordingly proportional. Nếu cái thành tâm quý vị nó không được 100% thì cái cảm ứng nó cũng tương ứng với sự thành tâm của quý vị thôi. So that's very critical to understand the concept of sincerity in Mahayana. Ta phải hiểu cái quan niệm thành tâm trong Đại Thừa mà rất là quan trọng. Okay? And one way for us to build sincerity, to prove sincerity, cách mà chúng ta, bên Đại Thừa chúng ta đó, mình chứng minh cái lòng thành tâm quý vị, is through hard work, through hardship, through enduring pain and suffering. Một cách mà chắc ăn nhất trong Đại Thừa chúng ta là quý vị muốn cái cảm ứng đó, muốn chứng minh cái sự thành tâm đó, để được cái cảm ứng đó, thì quý vị phải chịu cực, chịu khổ. Why is that? When we want to make a fortune, we want to court someone, we work very hard and we endure a lot of suffering and hardship in order to get money, to make money, and to win somebody's heart. Okay? Giống như quý vị làm việc như vậy đó, muốn làm tiền, làm giàu đó, quý vị phải cực khổ, chịu khổ mới làm giàu được. Yes or no? Very rare can you expect to find us, to make a fortune without hard work, without enduring pain and suffering for many years. Trong cái sự thành công trong cái công việc ăn việc làm, công nghiệp của mình là ai phải cần cực khổ sở nhiều năm mới có tới được cái đó, right? Same thing. Usually, for long-lasting love, you want to really endure the hardship because otherwise, easy come, easy goes. Cũng tương tự như vậy. Tình thương như vậy, tình thương mà quý vị mà cực khổ, phải tiếp tục cực khổ. Even after you win the love, you still have to work at it for the love to continue. Khi mình có được tình thương rồi, mình phải tiếp tục cực khổ như thường để mình duy trì cái tình thương đó. Okay, so that's a response. That's what is called a response. Cái đó là cái cảm ứng. Okay, so that's why the Master said, the reason we got this big building here is because you, my disciples, endured my training and you improved. Ngài Tịnh Hóa Ngài nói lý do quý vị có cái đạo tràng này là tại vì chúng ta có đạo tràng này tại vì Đức Phật Bồ Tát có cái cảm ứng của chư Phật Bồ Tát mười phương. Vì quý vị tu hành rất là khổ sở và tiến bộ. Hard work and pain and suffering in our world is necessary for improvement. Bên thế giới chúng ta, trong cái thế giới nhỏ nhỏ, trong phong trời nhỏ nhỏ chúng ta, khi mình muốn tiến bộ thì quý vị phải cần khổ, cần cực. Okay. So now he explains further. Now we come back to this point here where he says, let me explain to you the success, or the success formula. Sau bây giờ thì Ngài giảng tiếp là những điều kiện của thành công là cái gì? Sự thành công là gì? The three things, the Chinese culture. Bên cái văn hóa người Tàu đó có ba cái này. The Chinese culture, let me tell you, is one of the most profound cultures in the world. My humble opinion. Đối với cái cách nhìn của thầy đó, thầy biết rất ít. I know very little, but what I've been exposed to the Chinese culture through Mahayana, because my teacher is Chinese. Cái mà thầy biết văn hóa người Tàu qua cái sự dạy dỗ của Ngài Tiến Hóa là một người Tàu. Okay.
there they have so much sayings they come from Buddhist sages. Những cái lời dạy mà bên văn hóa người Tàu đó rất sâu xa, do từ những thánh nhân người Tàu đời xưa. You know, they started with Hoàng Di, who was the emperor that invented herbal medicine in China. Chẳng như bắt đầu là bên Tàu có người Hoàng đế. Hoàng đế là ông vua màu vàng đó, là ông là người chế ra, sáng tạo ra cái dược thảo. Okay, he said his stomach is like crystal, so he would take herbs so that he observed what happens to them inside his stomach. Người ta đồn cái truyền thống đó, hồi xưa ông hoàng đế đó, nó là một nhiều hoàng đế rồi đó, mà vẫn dùng những cái dược thảo. Hình như cái bụng ông giống như là nó pha lê vậy, thành thấy được ở trong đó, thành mỗi lần ăn dược thảo vào, ngài quan sát được cái chuyện gì xảy ra trong cái bụng của ông với những cái dược thuốc đó. And that's how he invented herbal medicine in China. Thành ra đó ngài chế ra cái thuốc cỏ của bên Tàu. Okay, so the Chinese have so many of these sages that appear, and that's made their culture very, very profound. Trong lịch sử người Tàu đó, qua người Tàu có nhiều người thánh nhân, and these are Buddhist sages, by the way. Đây những người thánh nhân mà thiệt ra là những thánh nhân Bồ Tát mà đã hiện ra trong người Tàu. And that's why a lot of these Chinese old sayings are very, very profound. Thành ra những cái lời dạy đời xưa của những người xưa rất là sâu xa. And unfortunately, in my humble opinion, the young Chinese nowadays lost it. Rất tiếc bây giờ cái thời này đó, cái người trẻ, người Tàu, ta mất cái gốc đó rồi. Okay, they may understand, some of them may still understand the meaning of the old words. Một số họ còn hiểu ý nghĩa của cái chữ Tàu đời xưa, but they fail to grasp the deep meaning behind it. Mặc dù họ hiểu được cái chữ, nhưng họ không hiểu được cái ý nghĩa sâu xa mà người thánh nhân đời xưa đã dạy họ. They lost touch with the profound meanings that these ancient Chinese sages try to teach them. Okay, so as we investigate these things again, we are connecting again with these profound Chinese teachings, these profound Chinese wisdoms. Thành chúng ta nghiên cứu cái này, quý vị biết không? I enjoy listening to Master YongHua because he quoted these profound Chinese teachings. Okay, học Ngài Thế Hóa thích ở chỗ là Ngài trích ra những cái lời dạy của thánh nhân đời xưa. Because why? Because he understands the depth of these Chinese. He's the same level as these Chinese sages. That's why he understands their teachings. Tại vì trình độ Ngài Tiến Hóa, trình độ những thánh nhân rất là cao, thành Ngài hiểu được cái lời dạy thánh nhân that the young Chinese don't understand anymore. Okay, or the scholars nowadays certainly cannot understand anymore. Ngay những người triết học giả thời đây đó không hiểu được nữa. Okay, because it's Mahayana wisdom. Đây là cái trí huệ của Đại thừa chúng ta. Okay? All right. So what he's talking about is the reason this way place they got happened because of three things: heavenly timing, the favorable conditions, the favorable location, and the cooperation. Okay, nó có ba thành phần là tiên, cái thời, với là cái địa điểm và cái con người. Okay, he will go into that. Go ahead. 所以说，天时不入地利，地利不入人和。 Therefore, it is said, heavenly timing is not as critical as favorable location conditions. Location conditions are not as important as cooperation. Cho nên nói thiên thời bất như địa lợi bất như nhân hòa. Thiên thời không bằng địa lợi không bằng nhân hòa.
天时，说这个天头啊，这个天呢，有个好的时候，不入这个地有利益，这个是好。天，这个天时好啊，这是好。那个地。Heavenly timing, speaking about the heavens, although the heavenly timing may be good, it's not as critical as the conditions, place, earth. This is good. When the heavenly timing is good, it is good. Thiên thời nghĩa là đúng thời điểm, đúng lúc. Thiên dù cho có được thời điểm tốt cũng không tốt bằng địa lợi, có nghĩa là lợi thế. So the first requirement is the timing. In order for an undertaking to be successful, you need to have great timing, and that's it's meant by heavenly timing. Thành muốn một cái công tác gì mà có sự thành tựu lớn đó, quý vị phải cần cái thời điểm đúng. For example, D-Day, invasion of Europe back then. They amassed this huge army in Great Britain. Từ xưa đó, cái đời thầy nhị thiết chiến đó, cái lúc mà nó vận chuyển nó đổi cái sự điện thiết chiến là lúc mà người ta như bên Ally, what's Ally in Vietnamese? Đồng minh đó, người ta tụ binh lại bên nước Anh, and they were about to invade France. Họ phải bay qua, phải chạy qua bên Pháp để mà xâm lăng cái tụi Đức, đánh tụi Đức bằng cách chiếm nước Pháp lại, lấy nước Pháp lại. And they gathered there for months. Họ đợi, okay, dồn mấy tháng trời. And then they had to wait for the proper timing before they can invade. Phải đợi lúc mà đúng thời điểm mới xâm lăng được. And what is the timing? What is required? Đợi cái gì? Did you know? Did anyone remember? Any history buffs? Có ai học lịch sử không? Yes, sir. He's a World War II veteran right here. Ông là đệ nhị thế chiến. Weather and tides, because they are rowing. They need to row to the shore, right? They have to get to the shore, okay? And more importantly, they must have a cover of the clouds. They could not see that the invasion started. Back then, the radars are no good. They're not that good. So with the cover of the clouds, the Axis, the Germans could not tell that they started sending boats over to France already. So by the time they discovered, okay, then they closed to the shore. That's how they could. Now they could. Then they could get to the beaches. Từ xưa họ phải đợi cái thời tiết. Khi mà nó mây mù mịt rồi thì bên xứ Pháp hồi đó cái radar nó không có tốt lắm, họ không biết được, thành ra phải đợi mây mà nó mù mịt rồi thì họ mới bắt đầu gửi tàu qua bên kia và họ đổ bộ xuống, họ đánh tụi Đức. Thì đó lúc mà cái thuyền họ mà tới gần cái bờ biển rồi tụi Đức mới thấy được, thì quá trễ rồi. Okay, so the timing is very important. Without the cloud covers, they could not have started the invasion. They waited for weeks, by the way. After they were ready, they had to wait for weeks for the weather to be favorable for the invasion. Thì mặc dù đã chuẩn bị xong hết rồi, họ phải đợi cả mấy tuần luôn á, để đợi cái thời tiết nó đúng rồi mới bắt đầu thôi. So the timing is very critical in huge undertakings. Yes? Actually, in Asian cultures, the big shots, the big generals and kings do not start an invasion until they consult with their advisor about the proper timing, even when to send their armies out. Ngay đời xưa những vị hoàng đế đó, vị vua đó, họ thường hỏi quân sư của họ lúc nào mới bắt đầu viễn chinh, trước khi mà gửi lính ra phải đợi đúng thời đó, ngay đúng cái thời đó mới gửi ra được. Alright, so timing is critical. That's the first requirement. But even with timing, it's not as important as location or the conditions on the grounds. Đều cái thời tiết, cái thời điểm nó tốt đó, nó cũng không quan trọng bằng cái địa điểm tốt. Yes? Continue.
When you think about these beautiful insights, người suy nghĩ là tại sao nó quan trọng trong cuộc đời. It applies to our times as well. 利益的，有所利益。 The place earth is most beneficial for people, most beneficial. Đất có lợi nhất cho mọi người. Continue. We have a lot to cover, like 20 slides. I don't want to take too much time. 虽然地有利益，你要是人一天到晚的作战、打仗，这个地方放5000吨炸药，那个地方放了10000吨炸药，把这个地呀都给崩的，没有利的，没有地利的。 Although it's beneficial if there is constant warfare amongst the people, drop 5,000 tons of explosive here and 10,000 tons of explosives there, then the earth will collapse, leaving no benefit. There will be no more favorable conditions. Mặc dù đất có lợi ích, nhưng nếu liên tục xảy ra chiến tranh, nơi này đặt 5.000 tấn chất nổ, chỗ kia đặt 10.000 tấn chất nổ, thì đất sẽ bị sụp đổ và không còn là địa lợi nữa. Đất không còn sanh trưởng nữa. So continuing with the analogy of the D-Day invasion, okay. So the timing is perfect. Tiếp tục theo cái chuyện xâm lăng của đồng minh qua nước Pháp. Even though the timing is perfect, but the Germans have the advantages of being there already. Yes. Thì mặc dù cái thời điểm nó rất là tốt. Nhưng đều thời gian rất là tốt, nhưng đều người Đức vẫn còn cái lợi điểm là họ có sẵn ở đó rồi. They have bunkers throughout the beaches, okay, French beaches. Họ đã xây những cái low code ở trong đó, họ sẵn đó rồi. So therefore, the Germans still have the upper hand. That's why D-Day invasion is very expensive for the Allies. Many people died. Many soldiers died. Thành vì cái địa điểm của người bên Đức nó tốt, thành ra lúc mà họ đồng minh mà xâm lăng quá, họ chết rất là nhiều người. To overcome the advantages in the location, in the position, thành họ phải tổn hại rất là nhiều cái nhân tài để mà lấy được cái đất đó. Alright, so you have to pay the price, heavy price for a great location, for a favorable location. Thành cái ý có nghĩa là cái vị phải cần trả cái giá rất là đắt để mà được cái địa điểm tốt. Agree? Okay, continue. 这个地什么东西也不长了。本来那地方有一些个金子也不知道崩到什么地方去了，也找不着了。所以这个地的利也没有了，所以说 This earth, nothing will grow anymore. Originally, that place had some gold. Now the gold exploded somewhere. It's nowhere to be found. Therefore, the favorable conditions of this earth are also gone. Trên mặt đất không còn gì sanh trưởng nữa. Ban đầu có một số vàng ở đây, nhưng sau vụ nổ, vàng mất tiêu rồi, không thể tìm thấy nữa. Do đó, lợi ích của đất ở nơi này không còn nữa. Therefore, it is said, heavenly timing is not as critical as favorable conditions. Conditions are not as important as harmony. Cho nên nói, thiên thời không bằng địa lợi không bằng nhân hòa. Cooperation, harmonious relations means people do not go to war with each other. Nhân hòa có nghĩa là mọi người hòa hợp, không có chiến tranh với nhau. When people no longer go to war with each other, the favorable conditions of the earth will provide benefits. The heavenly timing will also be good. All of this is based primarily on cooperation.
Mọi người hỗ tương, không có chiến tranh với nhau thì là địa lợi, có lợi ích. Thời gian cũng đúng lúc nữa, cho nên yếu tố quan trọng là nhân hòa. So what is this harmony and cooperation during D-Day? Anyone else? Mr. McBride, do you know what is the cooperation? Harmony cooperation would probably pertain to the coordination of the Allied event of landing on Normandy. Everything Excellent. has to happen, Talking like a soldier. and everything didn't. There were massive mistakes, and they call it the fog of war. When things happen, you didn't expect. There's for a massive invasion to take place along the beaches of France, of Normandy. There a tremendous level of cooperation, in particular one time. Okay? Muốn mà xâm lăng cái nước Mỹ, cái nước Pháp thời đó, cái vùng Normandy hồi đó bên Pháp như vậy, có cần rất nhiều người tới để xâm lăng và cần cái sự hợp tác họ. In what way? Bằng cách nào? They attack heavily along the heavily fortified bunkers. Họ tấn công rất là khắp hết tất cả, mà họ thí mạng. What happened is they sacrificed those fronts. They died like flies. Chết dễ sợ lắm. But what really happened is that then they attacked the lesser. See, what they did is they gave the Germans leak out information. They planned to attack those areas. So those areas are heavily fortified with the panzers and so forth. Okay, so the Germans were waiting for them. Hồi đó họ tiết lộ ra cái mưu họ cho bên Đức biết á, là because they broke through the Enigma machines already. So they verified that the German knew what they were about to attack, where they're going to attack. Hồi đó họ biết cái mật mã bên người Đức rồi. Thành lúc khi họ xâm lăng như vậy, họ tiết lộ ra họ sắp đánh cái vùng đó. Thành người Đức á, dồn hết bao nhiêu binh đợi đó. They're waiting there. Okay, and that's why many Allied soldiers died. They were sacrificed. Okay, họ phải chết. Okay, and then the main force actually attacking in the other beaches. So they took over these beaches and then they came around. That's how they succeeded in the invasion that day. Okay, that's just a very simplified version. Thầy nói cái gì biết là họ phải thí tốt về phía bên cái vùng mà tụi Đức nó đang đợi họ, rồi thiệt ra cái lực lượng rất là lớn, họ đánh cái vùng khác. Okay, rồi họ chiếm được cái vùng đó, sau họ đẩy qua, họ đánh kẹp lại bên này mới thắng được cái đó. Okay, so that's why cooperation. In order for you to have success, you need cooperation. Okay, thành ra nói cái vị biết là muốn thành công là phải cần cái sự hợp tác, cần cái sự hòa hợp. Okay, here could be harmony. It also means cooperation. And cái hợp tác này cũng thể là hòa hợp với nhau luôn này. Ý nghĩa rất là. See the Chinese words, they have multiple meanings. Cái chữ Tàu đời xưa nó có nhiều ý nghĩa như vậy. Alright. Continue. 联合，俺们现在呀，这修行在一起，这都是要站在一个人和。Cooperation. We are now cultivating together. All of this depends upon cooperation. Nhân hòa, bây giờ chúng ta đang cùng nhau tu hành. Việc này dựa trên cơ sở cá nhân hòa hợp. So you see, that pertains to temples as well. When you go to a temple to cultivate, you need a lot of cooperation. And that's what I learned from going around all the temples, many temples from different countries. Bởi vậy thầy học được cái bài học này khi mà đi lang thang, đi lưu lạc trong mấy cái chùa, tất cả những cái quốc gia khác. And I noticed the differences why some people are successful, some people are not, some temples are not. Tại sao nhiều chùa nó hợp tác, có nhiều thành công, có nhiều không thành công. And what does it take? See, my interest is what does it take to get people
to be able to come to a Wei place to cultivate. Thầy mắc thầy có một cái vấn đề mới cần giải quyết thôi, là làm sao để mà người ta tới cái chùa mình mà hoạt động được, để mà có thể tu được. Only one purpose for people to come out Wei place is to be able to cultivate. Một cái điều kiện duy nhất mà chùa mình rất là giản dị là mình có cái môi trường để người ta tới đây, người ta tu, có cơ hội mà tu. Okay, so what does it take? And that takes cooperation. Để hiểu được là cần cái sự hòa hợp. So what did I do? For 10 years, I've been beating on my students' head. Okay, your job is make sure that people feel welcome and you assist them in their cultivation. Thành chuyện thầy rất là giản dị. Thầy nói là học trò quý vị đó, cái việc chính của quý vị là hoan nghênh người ta đến và nhất người ta tới đó. Khi mà người ta hỏi mình sẵn sàng giúp đỡ người ta để người ta tu hành. So cooperation for us is, and I notice in all of you, and I thấy ở mọi người, and which make me very, very happy because I saw this is a very unique culture that you created. Đây là cái không khí của chùa mình rất là đặc biệt ở chỗ là quý vị đó, tất cả quý vị đó, okay, you very kind and compassionate. Quý vị rất là từ bi. Okay, you make people feel welcome. Quý vị khiến người ta tới, người ta cảm thấy hoan nghênh. Okay, and you don't look down upon others, không khinh thường người ta. Okay, even though your level is higher, mặc dù cái trình độ mình cao hơn, you don't look down upon others, không được khinh thường người khác. Okay, because they are Buddhas, future Buddhas themselves. Những cái người đó, including troublemakers, are future Buddhas. You cannot look down upon them. Những đứa mà nó phá phách đi nữa đó, nó cũng tương lai nó thành Phật, thành ra mình phải biết kính trọng nó. Okay, you have to be respectful towards them. And then another thing that I also noticed is that you encouraged the newcomers and people, the visitors, and make them feel and talked about quitting. Một chuyện khác rất đặc biệt của chùa mình nữa là cái gì khuyến khích người ta tu, khiến người ta không bỏ cuộc. Okay, that is very, very special. This is what makes our temple one of very unique places to go to. Thành cái chùa ta đặc biệt, rất đặc biệt cái chỗ đó. Okay, so that's why it's your cooperation. It just takes the whole temple to make it happen. Cả chùa mình như vậy. Everyone is its temple is like that kind of mindset. Very remarkable. Okay, so keep it up. So the Hezuo here, and that's the key here. Okay, even if you have a nice way place, you have good timing, but if people don't cooperate, you know, there's no chance at all for success. Mặc dù mình có cái thời rất là đúng thời, mặc dù cái chỗ rất là tốt, cực tốt, nhưng đều nếu con người mà không hợp tác là cũng chịu thôi. Okay, không giúp quý vị cũng chịu thôi. We need help. You need help from the other cultivators. Cần những người khác giúp quý vị. That's why that makes it very much easier for you to succeed in your cultivation in the short time span. Bởi vì mặc dù quý vị tới thời gian rất là ngắn, nhưng đều cái sự thành công quý vị nó lớn hơn và nó lẹ hơn nhiều. Alright, it's because we stress harmony, we stress cooperation. Chúng tôi nhấn mạnh cái tinh thần của hợp tác, cái tinh thần của giúp đỡ nhau. Okay, we fight like hell, but when it comes time to cultivate, we help others cultivate. Đấu thì đấu dễ sợ lắm, nhưng đều lúc mà tới tu, lúc mà tới thời gian mà tu đó thì giúp đỡ nhau mà tu. Yeah, we fight. Okay, that's part of our training. Chúng tôi đấu nhau. Okay. But cho tới khi mình tu thì đó mình hợp tác với nhau. Then you cooperate when it's cultivation time. All right, continue. 不能说跑香后边这个人就踢前边那个人一脚你这讨厌，走得这么慢
一脚把他踢一个跟头。 You can't say, for example, during walking meditation, the person in the back kicks the person ahead of him and say, I hate this. You walk too slow, kicking him so that he flips over. Không thể nói rằng ví dụ như khi chạy hương, người phía sau đá người phía trước, rồi nói ghét quá sao đi chậm vậy, rồi đá anh ta một cái. You should try that. Hmm? 那个人回头一看，你为什么踢我？我拿一把刀把你杀了。这么样一来，你想这人就不和了。 That person turns around to look. Why did you kick me? I am going to take a knife and kill you. Behaving in this way, these people are certainly not cooperating. Người đó quay lại nói, tại sao anh đá tôi một dao giết anh bây giờ. Như vậy có nghĩa là nhân bất hòa. 现在这个没有这个问题，没有这些个麻烦，这是人和，跑香也跑得很好的，坐禅也做得很不错的。 We currently do not have such problems, such trouble. This is cooperation. We do very well during walking meditation and sitting meditation. Hiện tại chúng ta không có vấn đề này, không có những rắc rối này. Đây là nhân hòa. Chạy hương thì chạy cũng rất tốt, tốt lắm. Tọa thiền cũng tọa rất tốt. 我知道你们这所来的，不论是从外边来的人，是从里边来的人，都是一心修行的，没有一个想给其他的人的麻烦的人。 I know those who come here, whether you are from somewhere else or have been part of this group, you cultivate single-mindedly. No one wants to give the others trouble. Tôi biết là cho dù quý vị từ nơi khác đến hay là ở trong vùng này lại, thì tất cả đều nhất tâm tu hành, không ai muốn làm phiền người khác. What you don't realize is for you to be able to come and practice and meditate during a chán chi. Quý vị biết mỗi lần quý vị mà có cơ hội tới đây mà ngồi thiền một tí trong cái thiền thất này, you don't realize how much trouble we have to endure. All of us here have to endure in order to make this happen. Quý vị không biết rằng mỗi lần cái thiền thất tổ chức nó như vậy là những người chúng tôi trong cái ban tổ chức này gặp biết bao nhiêu vấn đề. We have all kinds of troubles, trust me. Okay? Nhiều vấn đề dễ sợ lắm. We have all kinds of afflictions, đủ thứ vấn đề. From the government, từ chính phủ, from the drug dealers, cho tới người bán thuốc phiện, to the petty thieves, cái người ăn cắp, to the suppliers, người, you cannot imagine. So it's because the Chan Chi is such an important event, our training schedule program, that our opposition, our enemies will do everything possible to obstruct us. Tại vì cái thiền thất này là một cái pháp cực kỳ quan trọng trong đại thừa chúng ta. Thì mỗi lần một tổ chức như vậy gặp nhiều cản trở dễ sợ. Okay? Thì all kinds of obstructions from us and from you as well. Không phải riêng chúng tôi, có một quý vị. For you to be able to come here to participate, it's a lot of obstructions. Quý vị mà tới đây được mà tu, gặp những cá nhân quý vị gặp nhiều cản trở dễ sợ. For example, we have a Canadian bumpkin here. For him to come here, có ông mà từ Giả Đại qua, he works for his where he works, the workplace would not allow you to come, right? Không cho tới, you know that, have to apply for it. So even with vacation time, they don't necessarily let you come at during this time period. Mặc dù có cái giờ nghỉ hè đó, ngày nghỉ hè đó, mà chứ chắc hẳn nó cho tới. Okay.
All right, so things are fine. All of a sudden, they go wrong at the wrong time. Quý vị biết cái mà chuyện nó không có gì, bỗng nhiên nó ray rứt, nó cứ phá hoại. For example, we park our cars in the street, have no problem, đậu xe vấn đề, and then one day they decided to vandalize it and break the glass. Thì ngày kia nó nổi hứng, nó đi ngang, nó quăng cái nó làm bể cái gương. Okay, big deal, right? Có gì? So you call the glass company, kêu nó sửa cái. And it took us, what is it? Over 3 weeks, still cannot fix it. 3 tuần rồi mình vẫn sửa chưa xong. Okay, and then people say, let me keep on trying. Let me try this. I say, no, that's enough. We're not doing anything until the chant is over. We admit defeat. Chịu thua. Đợi thiền thất xong mình mới giải quyết nó. Okay, so there are a lot of obstruction designed to harass you, to stop you from coming, to harass you. You can come, they harass you so that you cannot focus on your practice. Nó cho quý vị tới không được. Mà tới được rồi, nó tạo cái phiền não cho quý vị để mà quý vị tu được. So for example, your harassment comes in form of you walk behind someone who walk too slow, hoặc là nó quấy nhiễu quý vị bằng cách cái người ta tới đi chậm quá, and you get afflicted, and you say, I'm done here, I'm this place is, these people don't know how to meditate. Nó là tôi phiền não dễ sợ, người ta đây không biết tu. Or our guests here came and we installed curtains and all 4 rooms, and then theirs have odors and the other rooms don't. Hoặc mấy ông sư này tới nè, thay mấy cái bàn 4 cái phòng mới có màn mới, thì hai phòng mới của ông này ở là nó hôi rình, cái màn nó hôi rình. Có này from Korean curtains. To the Koreans. Màn của người Đại Hàn cho làm phiền người Đại Hàn. Okay. For the other people, there's no problem. Cái phần kia không có vấn đề gì. You see? And they're afflicted. Huh? Yeah? So let me tell you, there's a lot of obstruction. It's very difficult. Thì quý vị phải biết cái thiền thất nó khó dễ sợ lắm. Okay, and most of the attacks is centered around me. Tất cả những cái tấn công này nặng nhất là nơi thầy. Okay. Okay. So that's why it's very difficult to organize a chanchi. Quý vị biết không? Một cái thiền thất nó khó tổ chức dễ sợ. Very, very difficult. And we've been lucky because we have the favorable timing, the good location, and the cooperation for so far since 2010. 8 năm trời rồi, 9 năm trời rồi là chúng ta đã tổ chức cái thiền thất 9 năm liên tiếp, 9 years in a row, every single year. Okay. Every single year we learn of a new way of obstructions. Mỗi năm nó có một cái cản trở mới. It's never the same thing. Okay. Okay. For example, during one time at the other location, còn thời đó, we're speaking Dharma giảng pháp, and lo and behold, it started blowing, wind started blowing like crazy. Bỗng nhiên gió nó khởi lên, 125 miles wind, 125 dặm. Okay, so the things are, they're blowing the roof tile, nó thổi văng cái ngói trên trần, and so forth. All kinds of things happening outside, right in our temple, ngayในcái chùa mình. Okay? When we're speaking Dharma, đang nói pháp, đang giảng pháp nghe, đang giảng pháp, thì gió bắt đầu nó thổi. As soon as I started speaking Dharma, they start blowing. The wind started blowing violently. So we said, cooperate. Chúng tôi mới nói là hợp tác một tí đi. And guess what? Wind died down. So you need a lot of cooperation. Thầy quý vị biết không? Thầy mới nói là ngừng thổi đi. Nó ngừng ngay lập tức. Okay. Là tại vì phải cần sự hợp tác của họ. Mình mới được. Mình mới hoạt động được. You need cooperation. Okay? It's critical.
rất rất là quan trọng. All right, keep going. 所以这很如法，很如法，这个道场就成就了。 This very much accords with the Dharma. According with the Dharma makes this way place successful. Điều này cũng là thuận theo pháp khiến cho đạo tràng được thành công. 道场成就了啊！这现在呀，国护是一个开始的一个护法，你们各位呀都要跟着国护来做护法。 This way place being successful is now the fruition. Gohu was the initial Dharma protector. All of you should follow Gohu in being Dharma protectors. Đạo tràng này được thành tựu, tức là kết quả. Quả hộ là người hộ pháp đầu tiên. Quý vị cũng nên theo gương quả hộ để làm hộ pháp. 自己少用一点钱，省一点钱，就是来护持这个新兴起来的这个道场。在这个触发菩提心的这些个菩萨，都要你们各位诚心诚意的来护持。 Spend less money for yourself. Save some money to support this new way place. These bodhisattvas who made the initial resolve for Bodhi, we want each of you to sincerely guard and uphold. Tiêu tiền cho bản thân ít hơn, tiết kiệm một ít tiền để hộ trì cho đạo tràng mới này. Những vị Bồ Tát này khi mới bắt đầu phát Bồ Đề tâm, quý vị cần phải thành tâm thành ý hộ trì họ. Did you read? You read? Cho nên 我对你们各位的希望是很深很远的，你们都应该发大菩提心，来做佛教的一个基本的人才，就是基础佛教的foundation 的这些个人。 Therefore, I have such profound and far-reaching expectations for all of you. You should bring forth the great resolve for Bodhi and be a core, talented member of Buddhism. Lay the foundation for Buddhism. Vì vậy, tôi đặt kỳ vọng thâm sâu lên quý vị. Quý vị nên phát đại Bồ Đề tâm, trở thành nhân tài cơ bản trọng yếu trong Phật giáo, là người đặt nền tảng cho Phật giáo. So you see, Master YongHua brought Mahayana to the U.S., to the West. Ngài Tiên Hóa Ngài đem cái Phật giáo Đại thừa qua xứ Mỹ này, and so his role, his job, his primary job, is to lay the foundation for Mahayana for the future. And cái công việc Ngài làm là Ngài gây dựng lên cái nền tảng của Phật giáo cho cái đời sau. Okay. So that's his primary, his contribution to the West, the culture of the West. Và đây là cái sự cống hiến của Ngài cho cái văn hóa người Tây phương của chúng ta. Okay, and that's so. What is that foundation? Cái nền tảng là gì? What is that foundation? Huh? What is that foundation? What is that foundation? First of all, he spoke the Dharma. Thứ nhất nói cái Pháp. He spoke Mahayana Dharma. Nói giảng cái Pháp Đại Thừa. In the US. Ở cái xứ này. In Chinese. Với tiếng Tàu. Okay. What he spoke is authentic. Okay. Chinese Mahayana. Ngài giảng cái Pháp Đại Thừa người Tàu. That's the foundation. In order to feel foundation, you need to have the technology, the knowledge. Muốn có cái nền tảng, cái việc phải biết có cái tri thức,
So it has to be the proper Dharma, phải có cái chánh pháp. Okay, so he had to first to start explain that chánh pháp. And then what? Sao nữa? So he explained it. He elaborated on that. Giảng cái pháp đó. And then what happens? What's next? Chuyện thứ nhì là gì? Huh? Right here. In yellow. People. Người. Remember? Timing, location, and people. Yes? And the timing is then, location is in San Francisco, in the US, and you need people. You know, Ngài muốn sự thành, for him to be successful, okay, the time for him is appropriate for him to go to the US because he got support at that location. Thứ nhất, Ngài Thiện Hóa, cái thời điểm rất là thuận tiện. He wandered to Australia, Hong Kong and so forth. Ngài đã qua Úc Đà Lợi, Ngài qua Hồng Kông, but none of it worked. The timing is perfect for him to come to the US. Phải lúc phải qua xứ Mỹ này, okay? And San Francisco was ready to support him. Cái vùng hồi đó, San Francisco là cái nơi điểm thuận tiện để cho Ngài bắt đầu hoạt động. Okay? And then there's people. Rồi có những người. What kind of people? Okay? The people that were ready to bring forth a resolve for Bodhi. Những người đó phát cái Bồ Đề tâm. Okay? And be a core. Và làm cái nồng cốt, cái rường cột cho cái Phật giáo này. What does it mean to be a core? They bring forth a Bodhi mind, meaning they want to become enlightened. Phát Bồ Đề tâm nghĩa là họ muốn thành Phật. Okay? And what's a core? So there's a lack of cooperation right there. We're speaking of Dharma, they're making noises. And Friday night after 9 p.m. That's no cooperation. Mình đang nói Pháp đây, họ bên cái nhà láng giềng người ta đang sửa nhà để họ bán nhà xong rồi sửa nhà để họ dọn ra đó, okay? Thì họ làm cắt cả ngày luôn, all afternoon. There's no cooperation. You see the kind of obstruction we have, the kind of distraction we have, okay? Luckily, we have a good place for when we close the windows, the noise is reduced drastically. Nhưng mà cái chỗ điểm mình tốt, mặc dù người ta không có hợp tác, mình vẫn đóng cửa lại, thành ra see the noise now is virtually zero. And that's why maybe the cooperation is not there, but location is still the facility is still good enough. All right. So do you see? So what is this core here? This core here is part of his work. Đây là cái chuyện làm Ngài Tuyên Hóa. Cái nòng cốt là gì? He had to train people to be able to understand the Dharma, the proper Dharma. Ngài huấn luyện, Ngài huấn luyện những cái người, okay, dạy cái pháp rồi chưa đủ. See, the Dharma is only theory. Cái pháp chỉ là cái lý thuyết thôi. You can talk all you want. You can talk. You can write books. Quý vị nói cho đã, giảng cho đã. You can talk Dharma. You speak Dharma. You write books. Thuyết pháp, soạn kinh, but you need to have the people who really understand this, who have the wisdom to understand the depth of the Dharma for it to be the foundation of Mahayana. Okay? Mặc dù quý vị có cái lý thuyết rồi, phải có người mà hiểu được cái lý thuyết đó, hiểu được chiều sâu lý thuyết đó, thì mới đó gọi là cái nền tảng của Phật giáo được. Because he understands it. He understands the theory. He's an accomplished sage, but that's his generation. Mặc dù Ngài Tiến Hóa đã biết cái pháp, đã biết, đã hiểu cái pháp, nhưng điều đó chỉ thời của Ngài thôi.
The foundation in Mahayana is in his disciples. Cái nền tảng của Phật giáo là xứ Mỹ này, cái đời sau là ở nơi cái đời sau của Ngài Tiến Hóa. So the most important is, equally important is the core. So lý and sự. Okay? Lý và sự. The theory is in the sutras. He needs to explain people what these sutras mean. Thành ra Ngài phải giảng kinh là những cái kinh, ý nghĩa cái kinh ra sao. And then he has to train people so that these people actually understand, have the wisdom to understand his teachings. Anh phải huấn luyện con người để người ta có cái trí huệ, mở trí huệ để hiểu được cái lời dạy của Ngài Tiến Hóa. Okay? Because if no one understands his teachings, nếu như không có ai hiểu được cái lời dạy Ngài Tiến Hóa này, it's only a set of books for next generation. Nếu mà không người nào hiểu được cái lời dạy Ngài Tiến Hóa thì cái pháp Ngài Tiến Hóa chỉ là một số sách thôi. His dharma is only in the books. It's only a bunch of books. It's meaningless. Okay? So the real, equally important is the person who's the people who actually can explain, can elaborate on these teachings. Quan trọng là huấn luyện những người đó, okay, để người ta hiểu được cái pháp, giảng được cái pháp, okay, and to take them step further và giảng thêm pháp. These people will add to these teachings. Okay. Những người này họ sẽ thêm những cái lời dạy đó. Okay. And then what? And then what? Rồi gì nữa? Make sure the store here, this theory here is comprehended by the next generation. Và không phải riêng họ giảng kinh ra, như họ cái công tác họ không khác như Ngài Tiến Hóa là giảng kinh. So they're doing the same thing. Their generation, they explain more sutra, they explain stuff, and they need to train the next generation. Phải giảng kinh thêm và phải huấn luyện cho cái đời sau nữa. Alright? 那么，各位对这一点呢，都要注意的。还有比这个更应该欢喜的事情，是什么事情呢？是我们这个圣处里边呢，要造出来这个圣人。Each of you should pay particular attention to this point. There's also something you will like even better than this. What is it? From within the sagely place, we will create sages. Tất cả mọi người nên chú ý đến điểm này. Còn có một việc quý vị sẽ hoan hỉ hơn, đó là việc gì? Ở trong thánh địa của chúng ta sẽ tạo nên những vị thánh nhân. So what he says here, what he explains here is the long-range planning. Thầy đã nói, I started this 100-day of a chan here in the U.S. for the first time for the purpose of teaching you a specialized training technique to create sages. I know that you back then, his disciples, will not become enlightened in 100 days. Okay. Thầy Ngài nói đây, Ngài đây lần đầu tiên Ngài tổ chức 100 ngày thiền. Thầy Ngài nói, quý vị biết không, tôi dạy cái phương pháp này, cái pháp này để là dầu tôi biết rằng Ngài không nói, Ngài không nói điều Ngài biết rằng đệ tử Ngài thời đó không đủ sức mà đắc đạo đâu. They're too young. It needs a lot longer than that for him to create sages. But this is a dharma to create sages. Nên Ngài nói, mặc dầu tôi biết cái vị chưa đủ sức mà thành thánh nhân, nhưng đây cái pháp để mà đào tạo thánh nhân. Đây là cái chỗ để đào tạo thánh nhân. So this is a place where we create sages. Okay? They don't mess around these patriarchs. Họ không có phi thì ở đâu thưa quý vị.这个圣人呢，
不是说在这个世界上剩下的人。 Here we are referring to a sage. We are not referring to someone who is a leftover in this world. Vị thánh nhân nói ở đây không phải là phần dư thừa của thế giới này. 也不是说在那儿作战呢，这个在枪打不死剩下这个人。 It's also not referring to the survivor of a battle who did not die from a gunshot wound. Cũng không phải là người sống sót sau trận chiến, không phải là người bị bắn trọng thương mà không chết. 也不是说在这个世界上没有人要那个圣人。 We are also not talking about those leftover people who are unwanted in this world. Cũng không có nghĩa là người thừa thãi trên thế giới này. 这个圣人呢，是贤圣的圣人，圣贤的圣人，也就是阿罗汉，也就是菩提萨埵，也就是佛。 Sages are individuals who are sagely and worthy sages, worthy and sagely sages, sagely individuals such as arhats, bodhisattvas, and buddhas. Vị thánh này là vị thánh nhân của hiền thánh. Vị thánh nhân của thánh hiền tức là A-la-hán, cũng tức là Bồ Tát và cũng tức là Phật. So here he defines the gold standards for Mahayana. Đây là Ngài đề xướng ra cái tiêu chuẩn của Đại Thừa chúng ta. Okay. He says this Dharma here is supposed to create sages. Cái pháp này nó phải đào tạo, cái pháp để đào tạo nhân tài, những thánh nhân. The sages are the arhats, fourth stage arhat, những người tứ quả la hán, hoặc pratyeka Buddhas, hoặc là Bích Chi Phật, or the bodhisattvas, hoặc là Bồ Tát. Or if those you are a little bit better, you can also become Buddhas. Hoặc có những người mà sắp chín mùi rồi đó, có thể thành Phật. This same Dharma, 100-day Dharma, cái pháp 100 ngày thiền này, tạo Phật luôn được nữa. Alright? So that's what he says. So basically, personally, I feel that he said too high of a standard. So đối với thầy, cái này là Ngài, cái tiêu chuẩn nó cao quá. But he says, this is a standard for a teacher. Đây là cái tiêu chuẩn của người thầy. Okay? It's not only the teachings that they elaborate on. Cái người thầy, cái tiêu chuẩn người thầy, giá trị người thầy không phải chỉ do cái pháp người ta giảng thôi. Okay? You can talk all you want. Talk is cheap. Nói cho đã đi. You cannot tell. Quý vị không biết được. Right? One explanation from the next. Sự thật quý vị nghe pháp quý đâu có biết trời biết trăng gì đâu. Yes or no? Can you tell that this is proper dharma, this is more advanced proper dharma or not? You can't, because you don't. It's just too profound, too deep for you. Sự thật á, tất cả chúng ta, đại đa số chúng ta nghe những cái pháp đâu có biết là sâu xa chiều sâu của nó được. You cannot. It's not possible. Okay? So the dharma is there. The treasure store is there. Cái kho tàng nó có ở đó. Okay? But also, what is important for these great teachers is that who he left behind, his successors, who are able to understand the Dharma and broaden the Dharma. Thành ra cái người thầy, giá trị người thầy ở chỗ không phải chỉ là cái pháp dạy thôi á, mà còn những cái người đệ tử của Ngài có hiểu được cái pháp đó không? Và có thể giảng cái pháp đó không? Có thể tu cái pháp đó không? Okay? So, namely, in summary, the teacher is as good as the students he trained. Nói cách khác, cái người thầy chỉ giỏi với cái trình độ mà người học trò mà Ngài đào tạo ra. Because if you don't train students and pass on the knowledge,
your knowledge, your wisdom dies with you. Tại như nếu như quý vị không đào tạo cái đời sau thì cái trí huệ quý vị, cái hiểu biết quý vị nó chết với cái thân của quý vị. The Dharma comes to an end. Cái pháp nó thất truyền. That's Mahayana standard. Đây là cái tiêu chuẩn của Đại thừa chúng ta. You talk all you want. It's not about fame. It's not about how many way places you have, how big they are. Cái tiêu chuẩn không phải là quý vị nổi tiếng chừng nào. How many disciples you have, bao nhiêu đệ tử. Okay. How much money in your bank account, tiền bao nhiêu. How many way places you have, đạo tràng người có bao nhiêu. My master left behind around 30 way places. Ngài lưu lại 30 cái đạo tràng. By the time he died, tức là Ngài chết. His wealth coming from the US is zero. Khi mà qua đây á, là cái tiền Ngài là không có. Okay, maybe about $15,000. Đem được $15,000. Okay, but he left behind him assets based on donations from his disciples alone. Okay, và Ngài lưu lại một cái gia tài đó là dựa trên sự cúng dường đệ tử của Ngài. Not from cheating on others, không phải đi lừa gạt người ta. Not from asking people for donation, không bao giờ hỏi người ta xin tiền người ta. He never asked for donation, never asked for anything at all in his entire life. Cả đời Ngài không bao giờ hỏi cái gì hết. Never asked for anything. That's the three principles we live by. We disciples, his disciples live by. 3 cái tông chỉ Ngài dạy chúng tôi. Okay? Freezing to death, dung sự pan dễ, we don't climb on conditions. Cống tử chúng tôi không có phan duyên. Sự不化缘, đói chết luôn, cũng không có hóa duyên, không xin. See, pan yuan is that you don't rub elbows with the big shots and the rich people. Phan duyên là mình không có mình lợi dụng người ta. You don't take advantage of people who can support you, who can help you. Không lợi dụng người có thể giúp mình được. Don't do that. Okay, that's climbing on conditions. Number 2, you don't hóa duyên. You don't beg for food. Đừng có hóa duyên là mình đừng có xin đồ ăn. Okay, even though you're hungry, don't ask for food. Đói không được xin đồ ăn. Okay, and but dying of poverty, nghèo đói, you don't bu chịu duyên, không cầu duyên. Even if you're dying, you need money, you don't ask for it, không được xin. Nghèo mạt rệt, không được xin tiền. Nghe ông bà già, don't ask for money. Don't beg. That's what we live by. Đời chúng tôi như vậy đó. Okay, and yet, his disciples, after he died, okay, they donated all this money, all these assets, all this support. Đệ tử Ngài from their heart, từ cái tâm của họ thôi. Never ask for anything. Không xin một cái gì hết đó. Không có dụ ai hết đó. Never cheated anyone or dropped hints. And by the time he died, he left behind a huge fortune. Ngài, sau khi Ngài chết rồi, based on donation, voluntary donations alone. Người ta cúng dường cho Ngài. If you want to know the number, I don't dare say it on the internet. Come to me and I tell you what the number is. Thầy không tiện nói cái giá trị của tài sản này. It's humongous, it's huge. Donations alone, voluntary donations alone. Ta phát tâm ta cúng dường thôi, không bao giờ xin ai một cái gì hết. Okay, he's a huge financial success if you ask me. If you ask any on the worldly business perspective, về cái phương diện công trường thương mại thì cái sự thành công Ngài lớn không thể tưởng tượng được. Rivals the other hotshots who are
in the business of making money. Những cái người khác là ta làm giàu tại vì ta dùng những cái lưu manh để mà những cái môi mánh để mà làm tiền. Ngài này không có, it's purely on purity and on non-seeking. Những cái thư sản, cái gia tài của Ngài, tài sản của Ngài do cái sự thanh tịnh của cái tâm và do cái sự hoàn toàn không cầu cái gì hết, không cầu tiền gì hết. Okay, and his biggest, to me, his biggest achievement is that his disciples, they are higher level than his peers or even his predecessors. Và cái thành công lớn nhất của Ngài Tiến Hóa đối với Thầy đó, là đệ tử của Ngài đó. Okay, trình độ họ cao hơn những cái ông sư khác thời của Ngài, ngay cao hơn những ông sư đời trước luôn nữa. That's a huge success to me. Cái là thành công lớn dễ sợ lắm. Okay, that's a gold standard. Đó là cái tiêu chuẩn rất là cao để he said. Ngài đặt ra như vậy. Okay, continue please.究竟谁是这个圣人呢？谁要不怕苦，谁就是；谁要怕苦呢，也是。不过要等一等，不是现在是，是将来是。So exactly who is a sage here? Whoever is not afraid of suffering is one. Someone afraid of suffering is also one. But he or she will have to wait. It's not now, it will be in the future. Vị thánh nhân này là ai? Là bất cứ ai không sợ khổ. Còn những ai sợ khổ thì sao? Họ cũng là thánh nhân, nhưng mà họ phải đợi một thời gian, không phải bây giờ mà là trong tương lai. So you see, the assets for worldly people is money, yes? Fame and reputation. Cái người thế gian đó, cái tài sản của cải của họ là cái tiền bạc với lại của cải của họ, rồi thành công của họ. Okay. For this monk here, his true asset is his creation of these sages that he left behind. That's his biggest heritage. Cái người thánh nhân này, cái ông sư này đó, thì cái tài sản lớn nhất của ngài là ngài lưu lại không phải là những cái tiền. It's not the way place, it's not the bank accounts of money his disciples inherited. The Hận and the disciples inherited. Cái tuổi họ Hằng đó nó hưởng biết bao nhiêu tiền bạc của cải ngài, cái đó it's not the biggest. The biggest is that he trained all these sages, so many sages. Cái tài sản lớn nhất của ngài ngài đào tạo ra biết bao nhiêu cái người thánh nhân. And that is his biggest achievement. Okay. Đó, one of his biggest achievements, besides the explaining of the Dharma, he trained so many sages. Thành ra thứ nhất, cái thành công của ngài rất là lớn, giảng cái pháp đại thừa, not explained before in our world. Okay, những cái pháp ngài giảng chưa người giảng. And trong thời gian đó là ngài đồng thời ngài dạy, ngài đào tạo biết bao nhiêu thánh nhân. He also trained and created so many sages who are still alive today, vẫn còn sống ngày hôm nay. And so the immediate question comes to mind, là tự nhiên cái việc thắc mắc ngay lập tức. Who are those sages? Nhưng người thánh nhân vậy, don't you want to know? Huh? Who are those sages? Canadian bumpkin? Những cái người Gia Nã Đại nó thắc mắc ngay. What are those sages? What are those American sages? Mấy người thánh nhân người Mỹ là ai vậy? He says, it's not just Americans. Those sages are those, whoever is not afraid of suffering, those are sages. Cái người thánh nhân là ai? Là người mà không sợ khổ sở. Two words, two concepts, hai quan niệm rất quan trọng. Suffering, not afraid of suffering. Làm sao tạo nhân tài, đào tạo nhân tài bây giờ? He explained it to them already, to us already, how to do it. Ngài giảng
He says, this is my plan. In order for me to create sages, this is what I plan to do. He's not keeping any secret for himself. Ngài không có giấu cái bí mật này. For us, when we know how to make money, create wealth, we want to keep it for ourselves, right? I would keep it for myself. Mà như mình là người phàm phu mình á, mình biết cách làm thầu, làm giàu, làm tiền thì mình phải giấu bí mật. Otherwise, the more people know, the more competition we have. Much harder for us to do it. Có nhiều người càng biết thì mình càng khó làm hơn, càng khó làm giàu hơn, đúng không? Cô Lan. Lan is into keeping secret. Cô Lan là nhất định phải giấu nghề. Keep a secret for herself. But for this monk here, he says, let me tell you my secret. Nói cái bí mật tôi là sao? Okay. I make them endure a lot of suffering. Nhưng tôi khiến tụi nó khổ, cực khổ. And those who are not afraid of suffering with me will become sages. Ngài nói là tao tạo cái điều kiện rất là khó khăn, rất khổ sở cho tụi nó, mà tụi nó không sợ khổ đó. So the second condition is that you are not afraid. Thứ nhì, quý vị không được sợ. Then you become a sage. Quý vị sẽ trở thành thánh nhân. Meaning what? Nghĩa là sao? You afraid? Sợ là gì? Run. Sợ thì bỏ chạy đi. That's what he says. Those of you who run away, những đứa nó bỏ chạy, what happens? You have to wait to become a sage. Khi mà sợ mà bỏ chạy, là quý vị phải đợi để trở thành thánh nhân. You want to become a sage? Don't be afraid. Muốn thành thánh nhân, don't be afraid of suffering. Đừng có sợ khổ, sợ. There you go. This is the success formula. Đây là cái bí mật của thành thánh nhân. There's no other secret. Không có bí mật gì khác nữa. Okay? You want to become a sage? Do not be afraid of suffering. And he says, if not now, it will be in the future. That's why the Chanchi is that will help you become less and less fearful of suffering. One year, you're still afraid. Next year, you're less afraid. Next year, you're less afraid. And so forth. Less and less afraid. Thành mỗi năm quý vị tới tu thiền thất thì bớt sợ hơn một tí. Bớt sợ khổ hơn một tí. Năm sau còn bớt sợ hơn một tí. Okay? Why? Because this lady here from Korea, cái bà này, she afraid of suffering in Seoul. Cái bà này bên Seoul, bà sợ khổ. Yeah? Right? Fainted. And then she said, I stop. Bất tỉnh nhân sự là sợ ngừng lại ngay lập tức. Right? Her friends are all also afraid. Bạn bà cũng sợ. Right? They're all afraid. Yes? It's no. Okay. And then that was in April. Đó là tháng 4. And then she came here. Okay. And she practiced again. Bây giờ tháng 6 rồi tới đây bắt đầu tu lại. Were you afraid? Con sợ không? No longer afraid. Less afraid. And what happens? Improve. Không sợ. Tiến bộ thêm tí nữa. All right? Anyone wants any questions? Ai thắc mắc gì không? This is amazing that my Master YongHua revealed all his secrets. Cái quý vị thấy Ngài Tiến Hóa, Ngài tiết lộ những cái bí mật của Ngài. And guess what we do? Now his disciples are afraid that you, they're afraid to put you through suffering. Đệ tử Ngài Tiến Hóa bây giờ họ sợ quý vị khổ quá, không dám tới chùa. They're afraid that if you endure there's too much suffering, then you don't come to the temple anymore. So they themselves become afraid of making others people suffer. Đệ tử Ngài Tiến Hóa về thời sau này nó sợ là khiến người ta khổ sở. Okay? And then there's no more sages being created. Nếu mà sợ người ta khổ
thì mình không thể nào giúp đào tạo người ta thành thánh nhân được. It's not possible. Okay? Those people who are afraid have to wait. Những người còn sợ đó phải đợi. Isn't it fascinating? These secrets, these tips he's giving us. Những cái bí mật Ngài tiết lộ ra hết, không có giấu gì hết. Go on. It's almost over. Sắp hết rồi. This is only the instruction for second day. Mình chờ Ngài cái lời dạy Ngài thứ nhì thôi. Hết, he reveals everything. 为什么说你是将来世呢？因为我有这个愿力。我说，在我的这个法会下的人，也就是皈依，这个不很聪明的这个师傅的人，他一定要成佛。他要不成佛，我就在这等着他。所以我知道将来我一定会等到你成佛。 Why do I say in the future you will become a Buddha? Because I have this vow power. I say, anyone within this Dharma assembly who took refuge with this not so intelligent master will definitely realize Buddhahood. If he or she does not realize Buddhahood, I will wait for him or her here. Tại sao tôi nói rằng trong tương lai những người này sẽ thành Phật? Tại vì tôi có đại nguyện rằng những người trong pháp hội này, những ai quy y với tôi là người sư phụ không có thông minh này thì trong tương lai nhất định sẽ thành Phật. Nếu như mà họ chưa thành Phật thì tôi sẽ ở đây đợi họ. You have to wait for a long, long time. Cái ông này chắc chắn, ông thầy già này chắc chắn phải đợi lâu dễ sợ mới thành Phật được. Before he can become a Buddha. There's too many chickens. Đấy, cái đệ tử Ngài nhiều là gà, nhát gan. Very, very very fearful disciples. Yeah. 一定会等到的，因为这个，我所以敢下决定将来。 Therefore, I know in the future I will definitely wait until you become the Buddha. The day will definitely come. For this reason, I dare say with decisiveness that you will also be a sage in the future. Vì vậy, tôi biết rằng trong tương lai tôi sẽ đợi cho đến khi quý vị trở thành Phật. Ngày đó nhất định sẽ đến. Vì lý do này tôi dám quả quyết rằng quý vị cũng là thánh nhân trong tương lai. What he's talking about here is that once you have a taste of this suffering here, một khi mà quý vị mà có được thấy được cái khổ này rồi, okay? Once you've seen this and reap the benefits of and endure a little bit of this suffering, một khi quý vị thấy cái pháp khổ này rồi, quý vị chịu khổ một tí đó, okay? You never be the same person again. Quý vị không bao giờ quý vị từ từ thay đổi. And you once you've seen this dharma here, this particular dharma here, you will not be content because you find out eventually that this is the most rewarding, the most meaningful thing to do in life. Quý vị sẽ khám phá cái pháp này nó cái kết quả nó lớn dễ sợ, cái lợi lộc nó lớn không thể, nó bất khả tư nghị, thành ra cuộc đời mình không có gì ý nghĩa hơn nữa. Okay, you find it. Đó 我对你们 这样来期待，所以说是很深也很远的那么你们要不辜负我，
这种呢，对你们这种期待啊，对你们这种希望。 Therefore, my expectations for you are, you can say they are very deep and also far-reaching. Then you should all not disappoint me because I have expectations and hopes for you. Do đó, sự mong chờ của tôi đối với quý vị rất thâm sâu và sâu xa. Cho nên quý vị đừng phụ tấm lòng của tôi, vì tôi đã đặt nhiều kỳ vọng và hy vọng ở quý vị.啊，辜负就是，我这个有这种对你们这么好，你们对我一点也不好，辜负我这种好心对你们，辜负。 Disappoint. The meaning is I treat you all so well and you don't treat me well at all. You let my kindness towards you down. Cô phụ có nghĩa là tôi đối với quý vị rất tốt, nhưng quý vị đối với tôi lại không tốt. Quý vị cô phụ lòng tốt của tôi đối với quý vị. It's almost over. 孤就是，这古字底下高个心字那个孤，福就是，这个负担的负，负载的负。Gu fu. Gu, it's the Chinese character gu, and below that is the Chinese character xing. Fu is the character fu as in the phrase fu dan, as in the phrase fu zai. Cô phụ gồm hai từ. Cô là chữ tàu, bao gồm ở trên là chữ cổ của cổ xưa và ở dưới là chữ tân của bi tân. Còn phụ là từ phụ của phụ trái, mắc nợ. Is that it? Okay, that's the end of it. What he means is these Chinese people, they're too wordy. Mấy người Tàu nói dung dài quá. What's the proper word in English? They say gu fu. What's the English word for that? Người Tàu nói là gì đó cổ phụ. Cổ phụ. So what's the English word? Xin chia. What's the word for English? One word. Huh? Disappoint? What? What's the Korean word? What's the Vietnamese word? Huh? Anyone? I don't care. Say something. What is your language? What you're comfortable with? Yes. Betray. That's right. Why do you betray? Tại sao lại phản? Why do you betray? Because you betray someone because mình phản là tại sao? Because you're not grateful. So, gu fu here actually is ungrateful. That's why it really boils down to. Cái cô phụ này là cái đại khái là gọi là không biết ơn. These sages sacrifice their lives to give us a treasure. Okay, người ta hy sinh cuộc đời người ta để cho cái vị kho tàng này, and he did so much for you. Cho cái vị một cái bờ nó cái vị không thể tưởng tượng được. What he gave us is way beyond our imagination. Cái mà Ngài ban cho chúng ta, cái phước đó, cái ơn đó, nó không thể tưởng tượng được. Okay? And you don't appreciate it. Quý vị không có hiểu cái giá trị đó. Just like you as parents, those who are parents, give so much to your children, and guess what happens? Giống như bậc cha mẹ vậy, cho con cái mình, rồi cuối cùng sao? They leave us. Nó bỏ mình nó đi. Yes or no? Ungrateful. Hoàn toàn nó vô ơn. Right? As soon as you love your son, thương con trai dễ sợ. As soon as they get married, they
they listen to their wives more than listen to their mothers. Con trai mà, sorry, có con trai thì cưng nó nuông chiều, nó dạy nó, khi mà nó có cưới vợ một cách là nó còn sợ vợ hơn nó sợ mình nữa. Yes or no? Yeah. So true. And then what about girls? Còn con gái sao? Do not marry Asian girls. Đừng cưới vợ người Á Châu. Why is that? Because as soon as they get married, they renounce you. Cái văn hóa người Á Châu mình á, cưới chồng một cái là phải bỏ gia đình mình, gia nhập gia đồng chồng, right? Asian culture, right? Once you marry into a family, you need to relinquish your own father and mother's family and take your husband's family as your own. Otherwise, you are not a good wife. Yes or no? In my generation, your generation, you're a bunch of ingrates. Cái thời của thầy đó là mình cưới vợ, người đàn bà lúc mình cưới chồng lên xa hoa là phải từ bỏ gia đình mình nha. Okay. Đêm qua mà lấy gia đình chồng mình là làm gia đình của mình, nếu không mình không phải người vợ tốt, không phải người đàn bà đàng hoàng. Okay. Thời buổi này người trẻ này they all increase, cái người phụ nữ in this day and age, this is why I would never marry an Asian girl nowadays if I were you. Thời của thầy nó kiếm vợ người Á Châu. Thưa quý vị, in my era we look for Asian wives. Nowadays, do not look for Asian wives. Thầy buổi nay thầy khuyên quý vị không nên cưới vợ người Á Châu. Okay, this disappoint here actually is not disappointing. He's not that worried about disappointment. Ngài không sợ cái thất vọng. He knows that we are ungrateful. Mình là ai cũng không biết ơn, because we don't know how much we've got, how much was given to us, how much was bestowed upon us. Mình vô ơn là tại vì mình không biết được cái giá trị mà cái ơn mà Ngài ban cho chúng ta. These Buddhas and Bodhisattvas, what they do is bestowed upon us. So many wonderful things, a lot more than we can ever imagine. Quý vị không tưởng được cái ơn mà cái Phật Bồ Tát ban cho quý vị. It's just inconceivable. So, by definition, thành tự động, we are ungrateful and traitors. Thành tự động chúng ta là vô ơn và bạc nghĩa và đồ phản. There's no other way to describe you. No other ways. Even you try your best, quý vị hết sức quý vị, you still are ungrateful, quý vị vẫn vô ơn and traitors và phản phúc. How depressing. Chẳng đời sao. Okay, that's the end of his talk. Đây là cái chấm dứt cái lời dạy ngày thứ hai của ngài Thiên Hoa. Any questions and comments before we end? Có ai muốn có bàn cái gì, muốn nói gì không, hỏi gì không? Yes, ma'am. From Kansas. It's funny that tonight there's no internet question because it's Friday night. Quý vị thấy không? Internet, tối thứ sáu không ai hỏi hết đó. Ai đi chơi ngoài uống rượu. Thì on dates, đi chơi với bồ bịch. What is it? Friday night, I remember my bachelor's day. Friday nights you go out and look for dates. Saturday night you go on dates. Tối thứ sáu là kim bồ. Tối thứ bảy mới là hẹn với bồ. Yes? This is in America. Yes, sir. Yes, question here. Yeah, thầy, my question is about while practicing, I think I might have injured my legs. At the beginning of the Four Chi, I was always sitting in Four Lotus, continue into Chan Chi. And so I think
first week or second week of Chan Chi, I really feel like my right ankle, really intense pain. And so what happened is that right now I just realized that I cannot stand on my heel. And then I cannot dorsiflex, meaning I cannot point my toe. Like I can do it a little, but not full angle, like 120 degree. And then I just noticed that I cannot rotate my ankle, my right ankle. I have been using applying the oil that you gave me, and it helped with, initially it felt weak, and then I use it, it does help me, and then I feel like strength, but I still like cannot stand on my heel. I don't know what happened. Yeah, you probably sat too long and or not long enough. There are two cases, okay? Yeah, it was really hurt, like very intense pain. Like every like 20 minutes or so, I have to unbuckle. Yeah. Like I cannot bear it, and then I have to put it back on. Didn't they tell you, because you're from afar? So I heard about that. I told them to tell you to back off until it feels normal again. You shouldn't have forced on. Okay, you should have just taken it easy until it feels okay. Okay, because when you do that, it recovers quicker. For now you go back, it will take you a bit longer to recover from this. But it will be back to normal. Don't worry. It's nothing to worry about. There are two ways to do it. One way that we tell people is to back off. Don't overdo it, because it's not worth it for you. Okay? For us professionals, we're not even worried. Okay? Because that there quite often is a test. Okay, so when we forge ahead, we can actually are able to heal it ourselves. But it takes a long time for that to happen. Okay, it takes a lot more dedication, a lot more intensive training. So typically, for all of you should know that if it gets to that point, back off. There's no need, because this training is not about the physical part. The physical part is only a challenge for you to test your fear level. Okay. Cái phương pháp này, đau chân này nọ là tại cái đó chỉ là một cái thử thách, coi thử là cái lòng sợ cái vị tới chừng nào. Okay. What is your fear level? But it's never meant to be a physical thing. Nó không phải thực sự là cái cơ thể mình. Okay. So when we tell you to ease off. Okay. Tương lai nên khuyên người ta là đừng có quá lỗ. Okay. There's you push so far and that's good enough. Okay. Là cố gắng như là tốt rồi. But for us professionals, because our environment is different, cái môi trường chúng tôi khác. Okay, some of us could choose to forge ahead, which I don't recommend. So for some of us are able to forge ahead, and then it heals by itself. By the way, okay. Có những người chúng tôi có tiếp tục đau vẫn tiếp tục ngồi thiền tự động nó sẽ hết. Okay, điều cái đó nó tốn thời giờ dễ sợ lắm. It takes a lot more dedication, a longer time. Okay. And that's why this is part of your test. Okay, it will be better. Just stop sitting, stop crossing your legs for a while until it feels better. I too had to stop crossing my legs for 6 months, and then it took me about a year before it healed completely. But mine was a lot worse than yours. Okay. Cá nhân thầy nước trước làm bậy là tại vì không ai dạy. I made a mistake and no one showed me. Okay, because no one taught me properly, and I hurt myself. Okay,
So it took me some time to recover. All you have to do is lay off. Don't bend your legs anymore. We heal. Okay, just don't bend. Do something else. Okay. Thành hồi đó là thầy trong chùa tu bậy mà không ai chỉ hết. And so thành ra phải không duỗi chân cả 6 tháng trời mới hết đau. Rồi 1 năm sau nó hoàn toàn hết đau. Okay. Như điều đó là cái bị thương thầy nó lớn hơn nhiều, nó trầm trọng hơn nhiều. Okay. What you have is really nothing yet. Don't worry about it. Okay. Đừng có sợ. Just don't use it. Let it rest. And then it heals a lot quicker. Đừng có dùng nó nữa. Đừng có ngồi xếp bằng nữa thì nó tự động nó sẽ. And then when that happens, your ankle will be a lot more flexible than before. Khi nó heal rồi tự động nó sẽ mạnh hơn lúc trước nhiều. Okay. Nothing to worry about. There's the price to pay to show how you show to yourself how tough you are, but usually we don't recommend you do that. Okay, you should have listened. Okay. Chúng tôi thường mấy cái người mà mới tới chúng tôi khuyên không nên làm co lỗ. Part of that is training up here. It's not the legs at all. Chúng tôi huấn luyện cái phương pháp này, huấn luyện trên này nè. Cái vị chưa hiểu thôi. You don't understand. Okay. You have to listen to our instructions. Okay. Just be careful. Don't overdo it. Again. Okay. Unless it's okay. Unless someone tells you it's okay. All right? Yeah. Don't worry. It will get better. Okay. Just rest. Okay. Stretch your legs. Don't bend your legs anymore. Right now. Okay. She doesn't get it. I tell her, just don't bend your legs. Period. It's not worth it. Okay. Now, or is this the other guy here? I told him not to unbuckle. He unbuckles constantly. Okay. Người thì nói ngừng lại nó ngừng, người nói đừng có ngừng thì nó ngừng. This is what happens. These people they don't ever listen to the instruction. Nói mà nghe hết đó. What can you do? Okay. You have to wait before you become a sage. Phải đợi trước khi thành. You have to listen to instructions. Okay. Phải nghe lời dạy. All right. Anyone else? Yes, sir. Internet question? Last chance. Let's see, there's a couple. There's one from last night. Oh, yeah. An overflow question. Let's see. I spoke to Din on the phone about his full lotus posture. So he had some severe ankle pain after 3 hours, but I suggested he could adjust his posture somewhat so his ankle was better supported. But he has another part to his question as well. No, the way I train you is increase incrementally once a day. That's enough. Don't overdo it. Okay? For lay people and for people who are not doing it under supervision, you don't overdo it. Okay? Cái quan trọng á, người ta cứ làm quá lố. There's some people who are very gung-ho and they overdo it. And the reason I teach you not to overdo it because you overdo it without under supervision, you might get into trouble and then you would cause more harm than benefits, than good. Because if you do these things and the main thing, whatever happens and you decide to quit then it's a failure. If whatever happens, you don't quit, then it's a success. That's the only difference between success and failure is that you fail when you quit. And you succeed if you don't quit. You don't quit, you're guaranteed to succeed. Okay? The Master says so in not so many words. So don't overdo it. Okay? Just let it heal, let it rest. Because they need hand-holding and need supervision. What we do here is under supervision. Cái vị đang tu đây đang được giám thị. We are watching over you. Okay? You need to follow instructions. We watch over you, we give you instructions. Follow instructions. You don't follow instructions, it's your life. We back off.
Ok. Chúng tôi là có dám thì cho quý vị, mình khuyên quý vị nghe lời là chuyện của quý vị. We respect your decision, but we watch over you. Okay? So don't overdo it. If it hurts too much, back off until it heals and go at it again. Okay? That's all. Nó giản dị lắm. Nếu như đau quá thì ngừng lại thôi, chứ tới khi mà hết đau rồi bắt đầu làm lại. That's all there is to it. The body heals. It will heal. Nothing to worry about. Okay? I've healed from much worse than any of you experienced so far. Cái thầy làm còn nguy hiểm hơn quý vị nhiều mà đâu có sao đâu. Okay? What else? What's the other question? Then he continues, second part is, what should I do to continue my cultivation at home until I have the time and blessings to come to the temple? You at home, for those you are at home, you want to train yourself to sit in full lotus for an hour without pain or discomfort. That's number one. Number two, once you can do that, then you can possibly come to the temple and practice with us. Okay. When you come to the temple, even better yet, before you come to the temple, you can sit for 2 hours. Okay. Then it's ideal. Okay. And come and join us for a few days. Okay. Don't go for a week, not yet. Go slow. Go for a few days. Okay. Thành thầy khuyên quý vị nên luyện ở nhà một ngày 1 tiếng đồng hồ. Xong rồi ngồi 1 tiếng được thì có thể tới chùa tu với chúng tôi vài ngày. A few days. Give it time. It's no hurry. Okay. The body needs time. The mind needs time to absorb. Okay. Cái cơ thể quý vị cần thời gian. See, this lady here has been here for a month. Yeah. So the body really didn't have enough time to recover. Okay. Cái cô nào tới đây 1 tháng luôn. Our schedule is very, very intensive. Cái chương trình chúng tôi nó gắt gao dễ sợ lắm. Okay. I tell you how I did it in my time. I pushed myself one day and then I rest for a week. Go and goof off for a week. This lady is so silly. Mấy cái bà này dễ sợ lắm. Thầy lúc trước thầy tu làm liều 1 ngày. Okay. And then I was so in such pain, I would take a week off, nghỉ cả tuần, and I go goof off, I go play, I go have pizza, I go see movies, I go to the beach, thầy đi chơi, okay, and I come back, and then I push it again. Okay, the body needs time, cái cơ thể nó cần cái thời giờ để mà okay, but this lady is a tough cookie. There's something wrong with these Kansas people. Mấy người này nó điên. You tell them slow down. I don't want to waste my time. Yes. Well, Master, I thought the instruction is to endure suffering or endure the pain. So that's why I'm enduring. But then you're also supposed to listen to instructions as well. Yeah, I heard Master Sanjay say that too. When I say stop, stop. Yeah. That's part of the instructions. It's part of enduring the instructions. You still don't get it, do you? When I tell you to endure it, that you're doing that, and then I tell you to stop, and you cannot stand stopping, you're supposed to endure that too. Nói thầy, cô nói thầy, người Việt Nam nó dốt lắm. Nó chỉ nói là nhẫn đi, người ta ngồi nên cắm cúi nó nhẫn thôi. Okay? Part of the endurance to endure doing things that you don't like to do. That's what endurance is about. It's not about the pain. Is it clear? Khi mà nói nhẫn á, là quý vị tưởng nhẫn cái đau không? Thì cái nhẫn này là nhẫn làm những cái mình không muốn làm. Thì ngay khi mình biểu cô này ngừng lại, đừng có ngồi nữa, cô khó chịu quá, tôi làm lại không được. Therefore, she didn't endure the instruction. You know, you stop and say, what am I doing? You know, I'm wasting my time here. Right? You cannot endure that. Thành ra biểu nghĩ không chịu nghĩ, tại vì mình nhẫn chịu mà không ngồi không làm gì được là không làm được. Your endurance is so one-dimensional.
Nhận cái bài này chỉ nhận đau thôi. You cannot do anything else. Chỉ nhận được cái đau mà không nhận được gì khác hết. The endurance is to endure doing things that you don't want to do. Thank you. Okay. Anh cô đã dạy giúp cái vị giảng, thầy giúp thầy giảng cái bài học của nhẫn đó. Cái nhẫn này không phải nhẫn cái đau. It's never about enduring the pain. It's about enduring doing things that you don't want to do. Nhẫn là nhẫn làm cái mình không chịu làm. So that's why the first test, those people, they don't want to endure the pain. Goodbye. Đầu tiên hết người ta không chịu nhận đau chân thì thôi, cáo biệt quý vị. Okay. They don't come anymore, không tới nữa. Okay. And then a little bit higher level, you endure doing things you don't want to do. Okay. Rồi thứ nhì là nhận cái mà mình không chịu làm. And then what else? You know what my left from people endure? Những người xuất gia đệ tử thầy nhận cái gì quý vị biết không? You left from disciples. What do you need to endure beyond enduring what not you don't want to do? Sleeping, thiếu ngủ. Yes, that too. What else? Hunger. Yes, that too. Đói bụng. Yes. What else do you need to endure? What? This is another traitor. Một cái đứa phản phúc nữa. That's right. Exactly. Endures, masters tongue lashing and colding and beating. Nhận cái thể đánh, đập, mắng, nhiếc, hành hạ, ngược đãi, maltreatment, abuses. And see if you resent it. You resent it, run. Đánh đập mắng nhiếc đã qua thì quý vị có hận thù không? Because if you resent my abusing you, you're no good. Nếu mà thầy ngược đãi quý vị, hành hạ quý vị mà quý vị căm thù đó, then someday you will hurt our disciples because they do that to you too. Tại vì trong tương lai cái việc mà căm hận thầy, hận thù thầy, okay? Thì mà quý vị thì những người đó trong tương lai sẽ đánh đập hành hạ đệ tử của mình. Tại vì đệ tử của người Phật tử nó sẽ tới, nó hành hạ, nó ngược đãi, nó đánh đập quý vị. They will come and cheat you, steal from you, abuse you, harm you, hurt you. And you harm them because you resent it. Idiot! You improve in order to endure more abuses, not to beat up on people. Mình tiến bộ để mình nhận người ta ngược đãi mình, người ta phản phúc mình, they cheat you, they betray you, they harm you, you still endure, you don't beat them up. You don't resent it. Then you can become a sage. Nó cứ mới trở thành thánh nhân được. Okay, that's it for tonight. Thank you very much.